quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Trung Quốc và Nga hùa nhau, điều dàn máy bay ném bom, hùng hổ uy hiếp không phận, khiến Nhật Bản lạnh gáy. Tokyo tuyên bố thắt chặt quốc phòng, quyết không khoan nhượng với khách không mời. Thấy Nhật Bản sốt vó, phía Bắc Kinh giễu cợt, Tokyo chỉ giỏi lo bò trắng răng, càng lo sợ càng bộc lộ điểm yếu. Tại sao Trung Quốc dám đưa ra luận điệu này? Trước nước láng giềng hung hăng, Nhật tuyên bố có thể ký hiệp ước an ninh mới với Úc để chống lại sự bành trướng Trung Quốc. Trong khi đó, Bắc Kinh thực thi diệu kế, mượn gió bẻ măng, mượn tay các nước Đông Nam Á để kiềm chế đại kình địch Mỹ và đồng minh. Kế sách này là gì? Hãy tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Ở diễn biến khác, Mỹ tiếp tục chọc giận Trung Quốc khi mời Đài Loan tham dự hội nghị thượng đỉnh về dân chủ. Đáng nói là Nga-Trung bị Mỹ lơ đẹp, không có tên trong danh sách khách mời. Sự vụ đầy kịch tính này là gì? Một số tin tức đáng chú ý khác, Tổng thống Nga sẽ tham dự Olympics Bắc Kinh trong khi Mỹ, Canada muốn tẩy chay. Dàn tiêm kích Trung Quốc không ngừng uy hiếp Đài Loan. Ukraine tập trận oanh kích giữa căng thẳng cao trào với Nga. Israel kêu gọi đối tác cùng chống lại đoàn oanh kích bằng drone của Iran. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 23 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishi Nobuo đã bày tỏ quan ngại sâu sắc trước việc Trung Quốc và Nga hùa nhau điều dàn máy bay ném bom hùng hổ uy hiếp không phận của nước này. Trước đó, hôm 19 tháng 11, oanh tạc cơ của Trung Nga đã bay theo đội hình ở vùng biển giữa hai đảo chính là Okinawa và đảo Miyako ở miền Nam Nhật Bản. Theo Bộ Quốc phòng Nhật, các chiến cơ chỉ áp sát chứ không vi phạm không phận của Tokyo. Tuy nhiên, không quân Nhật đã xuất kích để đề phòng tình huống bất trắc. Dàn máy bay Trung Nga sau đó đã đảo quanh biển Nhật Bản và biển Hoa Đông trước khi bay về hướng Thái Bình Dương. Theo ông Kishi, đây là lần thứ 3 kể từ tháng 12 năm ngoái, Trung Nga hiệp đồng đe dọa lãnh thổ Nhật Bản. Ông cho rằng những hành động lặp lại với tần suất gia tăng một cách bất thường này rõ ràng là đang gửi thông điệp răn đe đến Tokyo. Vì Bộ trưởng cho rằng không thể loại trừ khả năng hai cường quốc này sẽ phối hợp quân sự sâu rộng hơn và có những động thái nguy hiểm khó lường. Chưa dừng ở đó, Bộ Quốc phòng Nhật cũng đã cảnh báo việc chiến hạm Nga-Trung băng qua eo biển Tsushima, ngoài khơi miền Tây Nam nước này vào hôm 18 tháng 11. Lo ngại trước những vị khách không mời mà liên tục đến, ông Kishi cảnh báo tình hình an ninh xung quanh Nhật Bản đang ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn và khẳng định Tokyo sẽ thắt chặt các hoạt động tuần tra, do thám và nỗ lực hết sức để tăng cường năng lực quốc phòng của mình. Chưa dừng lại ở đó, theo Bộ Quốc phòng Nhật Bản, không chỉ song kiếm với Nga, với lợi thế nhất cự ly, nhị tốc độ, Trung Quốc cũng nhiều lần đơn thân độc mã điều tàu khiêu khích nước này. Hôm 22 tháng 11, Bộ Tham mưu Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết lực lượng phòng vệ hàng hải nước này đã phát hiện một khinh hạm mang tên lửa dẫn đường Thai 054A của Hải quân Quân đội Nhân dân Trung Quốc PLA quá cảnh ở eo biển Miyako vào hôm 19 tháng 11. Cùng ngày, một chiếc Thai 054A khác của Hải quân PLA cũng được phát hiện xâm nhập eo biển Tsushima. Theo báo cáo từ phía Nhật Bản, đây không phải là lần đầu tiên quân đội Trung Quốc xâm nhập lãnh hải Nhật. Hồi tháng 11, tàu chiến Bắc Kinh cũng đã thực hiện các chuyến hải hành như vậy 6 lần ở các eo biển chiến lược gần Nhật. Bắc Kinh đã điều cả các tàu khu trục tên lửa dẫn đường kiểu 052D và tàu tiếp liệu toàn diện kiểu 903A. Hồi đầu năm, tàu khu trục cỡ lớn 10.000 tấn Thai 055 cũng đã quá cảnh qua eo biển gần Nhật Bản. Đáng nói là, nỗi lo ngại của Nhật Bản không những không khiến phía Trung Quốc kiềm chế, mà còn vấp phải sự giễu cợt. Tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan thể hiện tiếng nói của chính quyền Trung Quốc bình luận rằng Nhật Bản đang chuyện bé xé ra to, cố gắng thổi phồng cái gọi là mối đe dọa Trung Quốc. Một ngày sau thông cáo của Bộ Quốc phòng Nhật, hôm 23 tháng 11, chuyên gia quân sự Trung Quốc Song Chong-bin bình luận rằng Tokyo chỉ đang mượn Bắc Kinh làm cái cớ để hợp lý hóa việc sửa đổi hiến pháp, tăng ngân sách quốc phòng. Chuyên gia Song tự tin cho rằng Trung Quốc là một cường quốc công nghệ lớn và Nhật Bản đang ghen tị với sự phát triển nhanh chóng của Hải quân PLA trong những năm gần đây so với lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật. Vị chuyên gia khuyên Nhật Bản nên nhìn nhận đúng đắn rằng sự phát triển quân sự của Trung Quốc là để bảo vệ chủ quyền quốc gia, an ninh và lợi ích phát triển của Bắc Kinh, không gây ra mối đe dọa đối với Nhật Bản. Việc Tokyo thổi phồng mối đe dọa từ Trung Quốc chỉ phơi bày sự yếu kém của mình, ông Song nói. Trong khi đó, các nhà phân tích khác cho rằng Trung Quốc ở gần Nhật Bản nên việc các tàu chiến nước này phải đi qua một số eo biển quốc tế gần Nhật là chuyện dễ hiểu, nhưng lưu ý rằng Bắc Kinh đang hướng tới xây dựng hải quân nước xanh và các chuyến đi có thể nhằm tập trận, tuần tra và làm nhiệm vụ hộ tống. Hiện, lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản đang tham gia cuộc tập trận đa phương ANDOLS với Hải quân Mỹ, Úc, Canada, Đức ở biển Philippines từ ngày 21 đến 30 tháng 11. Cuộc tập trận được cho là nhằm răn đe Trung Quốc.
Trước những sự ngang ngược vô lối ấy, Nhật, Úc có thể ký hiệp ước an ninh mới để chống sự bành trướng của Trung Quốc. Được biết, hai nước chuẩn bị ký một hiệp ước an ninh vào năm 2022 sau quá trình đàm phán kéo dài, nhằm giúp lực lượng vũ trang hai nước có thể tiến hành tập trận chung dễ dàng hơn. Chính quyền Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida dự kiến sẽ sớm hoàn tất một vài thủ tục cuối cùng và trình bản hiệp ước để Quốc hội xem xét, có thể trong phiên họp thường kỳ vào năm 2022. Hiệp ước cho thấy Tokyo và Canberra muốn thắt chặt mối quan hệ, bên cạnh tham gia chung với những liên minh an ninh với Mỹ. Hai nước sẽ tăng hợp tác quốc phòng song phương và đa phương, chống lại sự bành trướng quân sự của Trung Quốc. Sau khi hiệp ước thông qua, Úc sẽ là quốc gia thứ hai mà Nhật Bản xem như đối tác chiến lược về quốc phòng. Hiện tại, Nhật đã cho phép quân đội Mỹ đồn trú với một số điều kiện nhất định. Tokyo và Canberra đã bắt đầu đàm phán từ năm 2014. Một trong những cản trở cho việc đối thoại là khả năng binh sĩ Úc có thể bị xét xử và nhận án tử hình theo luật pháp Nhật Bản. Cuối cùng, hai bên thống nhất Nhật Bản sẽ không có quyền tài phán liên quan đến binh sĩ Úc trong lúc làm nhiệm vụ chính thức. Còn lại, những tội hình sự ngoài bối cảnh đó sẽ xét xử theo luật pháp Nhật Bản. Gần đây, Nhật và Úc đẩy mạnh hợp tác an ninh với tốc độ rất nhanh. Một tàu khu trục thuộc lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản đã hộ tống một tàu khinh hạm Úc trong cuộc tập trận hồi tháng trước, đánh dấu lần đầu tiên Nhật Bản bảo vệ một tàu chiến nước ngoài, không phải từ Mỹ. Cả hai nước đều cảnh giác trước Trung Quốc. Bên cạnh Úc, Nhật Bản còn tìm kiếm hợp tác với Anh, Pháp và Ấn Độ. Tokyo cũng muốn củng cố quan hệ đối tác với Đông Nam Á. Nhật vừa ký thỏa thuận chuyển giao công nghệ thiết bị quân sự với Indonesia và Việt Nam. Ngoài ra, lên kế hoạch tổ chức đối thoại 2+2 với Philippines. Trước việc Mỹ và các đồng minh Nhật, Úc tăng cường vòng vây kiềm tỏa, Trung Quốc đang tìm kiếm những liên minh trong khu vực để củng cố vị thế và sức mạnh của mình. Trong đó, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN là ưu tiên hàng đầu. Trong cuộc họp thượng đỉnh với ASEAN hôm 22 tháng 11, Trung Quốc đã bóng gió chỉ trích việc Úc khơi mào cho các cuộc chạy đua vũ trang và lên tiếng ủng hộ khu vực Đông Nam Á không có vũ khí hạt nhân. Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết nước này đã sẵn sàng ký nghị định thư của Hiệp ước khu vực Đông Nam Á không vũ khí hạt nhân SEAN-WFS càng sớm càng tốt. Được biết, Hiệp ước khu vực Đông Nam Á không vũ khí hạt nhân được các thành viên ASEAN ký kết vào năm 1995 nhằm cam kết xây dựng khu vực không có vũ khí hạt nhân và các loại vũ khí hủy diệt hàng loạt khác. Theo nghị định thư, các nước sẽ không có nghĩa vụ phát triển, sản xuất, sở hữu vũ khí hạt nhân hoặc nhận bất kỳ sự hỗ trợ nào để trang bị loại vũ khí này. Hiện chưa có nước nào trong 5 cường quốc hạt nhân gồm Trung Quốc, Mỹ, Nga, Anh và Pháp ký hiệp ước. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, trong suốt 2 thập kỷ qua, dù tỏ vẻ ủng hộ, nhưng Bắc Kinh lại luôn lần lữa không đặt bút ký vào nghị định thư của SEAN-WFS nhằm cấm vũ khí hạt nhân ra khỏi khu vực. Giới quan sát nhận định, việc Bắc Kinh tuyên bố sẵn sàng ký nghị định thư vừa qua rõ ràng là động thái mượn gió bẻ măng, thúc đẩy khu vực Đông Nam Á cấm vũ khí hạt nhân để kiềm chế hiệp ước an ninh ba bên AUKUS giữa Anh, Úc, Mỹ. Theo thỏa thuận AUKUS, Anh và Mỹ sẽ giúp Úc đóng ít nhất 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân để đối phó với sự bành trướng quân sự của Trung Quốc. Bắc Kinh liên tục cáo buộc liên minh này đang gieo rắc bất ổn và khơi mào cho một cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực. Mối quan hệ oan gia giữa Trung Quốc với Mỹ và các đồng minh hình thành từ nhiều lý do, một trong số đó là vấn đề Đài Loan. Hôm 23 tháng 11, Washington lại có pha chọc giận Bắc Kinh với việc mời chính quyền Đài Bắc tham dự hội nghị thượng đỉnh dân chủ, dự kiến diễn ra vào tháng 12 tới. Đáng nói là Trung Quốc không có tên trong danh sách 110 quốc gia khách mời mà Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã công bố. Nga cũng chung cảnh ngộ bị Mỹ phớt lờ không mời đến sự kiện lần này. Được biết, trong phiên điều trần của Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ hồi tháng 3, Ngoại trưởng Antony Blinken đã cam kết sẽ mời Đài Loan tham dự hội nghị thượng đỉnh về dân chủ. Ông nói rằng Đài Loan có một hệ thống dân chủ mạnh mẽ, là một trung tâm công nghệ quan trọng. Đáng chú ý, vì Ngoại trưởng Mỹ đã gọi Đài Loan là quốc gia và tán dương những đóng góp của hòn đảo cho thế giới, đặc biệt là trong cuộc chiến chống lại đại dịch Covid-19. Trước thềm hội nghị, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ tham khảo ý kiến của các chuyên gia từ các chính phủ, tổ chức đa phương, tổ chức từ thiện, xã hội dân sự và khu vực tư nhân về 3 chủ đề gồm chống lại chủ nghĩa độc tài, giải quyết và chống tham nhũng, thúc đẩy tôn trọng nhân quyền. Lãnh đạo đại diện các nước tham dự sẽ được yêu cầu trình bày kế hoạch và cam kết ban hành các cải cách và sáng kiến quốc tế nhằm thúc đẩy các mục tiêu trên. Bất kỳ hành động nào bắt tay với Mỹ cũng sẽ khiến Đài Loan nếm mùi cay đắng từ Trung Quốc. Bắc Kinh kiên quyết không buông tha cho vùng nhận chặn phòng không ADIZ của Đài Loan khi tiếp tục điều 4 tiêm kích xâm nhập vào ngày 23 tháng 11, đánh dấu lần thứ 22 trong tháng này.
Cụ thể, 4 tiêm kích Thẩm Dương J-16 tiến vào góc Tây Nam ADIZ. Đáp lại, Đài Loan điều tiêm kích can thiệp, phát radio cảnh báo và triển khai hệ thống tên lửa phòng không. Từ đầu tháng đến nay, Trung Quốc đã cử 113 máy bay quân sự áp sát và uy hiếp Đài Loan, thậm chí do thám địa hình của hòn đảo để chuẩn bị cho cuộc chiến tiềm tàng trong tương lai. Việc Nga tập kết binh sĩ hùng hậu áp sát biên giới Ukraine đã trở thành điểm nóng nổi bật trên trường quốc tế hiện nay. Cả Ukraine và Mỹ đều cáo buộc Nga trực chờ tấn công nước láng giềng. Hãy cùng nhìn lại toàn cảnh vấn đề này. Đầu tiên, các bên nói gì về nguy cơ xung đột? Nga phủ nhận đe dọa bất kỳ ai và tuyên bố có quyền triển khai binh sĩ đến bất kỳ đâu trong lãnh thổ. Điện Kremlin còn chỉ trích Ukraine và NATO gây ra căng thẳng, cáo buộc quân chính phủ Ukraine sắp tấn công vào vùng Donbass, hiện do lực lượng ly khai thân Nga kiểm soát. Ngược lại, Ukraine nói họ không có toan tính gì nhưng lo ngại về sự hiện diện của hơn 92.000 lính Nga ở gần biên giới, báo hiệu một đòn tấn công xâm lược. Câu hỏi thứ hai, liệu có bao nhiêu khả năng Nga sắp tấn công Ukraine? Reuters đã thử tìm kiếm từ hàng chục nguồn tin khác nhau, từ quan chức tình báo phương Tây đến những người thân cận với Điện Kremlin. Hầu hết đều cho rằng Nga sẽ chưa vội tấn công. Thay vào đó, Tổng thống Vladimir Putin có thể dùng sự đe dọa để nhấn mạnh vào vấn đề Ukraine thuộc lằn ranh đỏ của Nga. Trong vài tuần gần đây, Nga nhiều lần chỉ trích NATO cung cấp vũ khí cho Ukraine và khối liên minh phương Tây cũng tăng cường hiện diện quân sự ở khu vực. Moscow chắc chắn sẽ nổi cuồng phong thịnh nộ nếu như Ukraine gia nhập vào NATO. Mặt khác, Tổng thống Putin được cho là bậc thầy của việc thổi bùng căng thẳng rồi cũng tự tay dập tắt ngọn lửa, cũng giống như cách ông đã làm vào hồi mùa xuân năm nay là điều chuyển 100.000 binh sĩ áp sát Ukraine rồi sau đó dần rút quân. Thông qua việc này, ông Putin khiến cho các đối thủ của Điện Kremlin phải đoán già đoán non, cũng như nhắc lại cho phương Tây nhớ rõ sự nguy hiểm của lực lượng quân đội Nga. Câu hỏi tiếp theo, nếu tấn công, Nga sẽ hành động như thế nào? Lực lượng vũ trang Nga có khoảng 900.000 quân sự, áp đảo hoàn toàn so với 209.000 binh sĩ Ukraine, theo dữ liệu của Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế IISS. Tuy nhiên, theo Sami Puri, chuyên gia về chiến tranh hỗn hợp ở viện nghiên cứu này, Nga đã có ưu thế mạnh mẽ là lực lượng ly khai ở miền đông Ukraine. Từ đó, Nga có thể mở rộng diện tích kiểm soát ở khu vực. Còn nếu chọn phương án tấn công trực diện, Nga có thể cùng đồng minh Belarus đánh từ miền Bắc trở xuống, cũng có thể tấn công từ miền Đông. Ở miền Nam, hải quân Nga có thể thông qua bán đảo Crimea, từ tiền đánh các thành phố Odessa và Mariupol của Ukraine. Ukraine tiếp tục tập trận không quân, bao gồm thực hiện oanh kích tại các thao trường miền Nam đất nước, theo Bộ Quốc phòng cho biết vào hôm thứ Ba, ngày 23 tháng 11. Tham gia cuộc tập trận bao gồm các máy bay Su-24M và Su-25 được hộ tống bởi tiêm kích MiG-29 và Su-27. Nhóm chiến đấu cơ đã thực hiện oanh kích nhắm vào các mục tiêu trên không và trên bề mặt, mô phỏng trận chiến trên Biển Đen. Ukraine đang ráo riết củng cố sức mạnh quốc phòng giữa lúc leo thang căng thẳng với Nga. Trước đó, Hải quân Ukraine ngày 23 tháng 11 cũng đã thông báo tiếp nhận 2 tàu tuần tra cũ của Tuần Duyên Mỹ được cải tạo lại. Chuẩn đô đốc Oleksiy Nezhibaba cho biết, chúng tôi trân trọng sự giúp đỡ của Mỹ để ứng phó với động thái hung hăng của Liên bang Nga nhằm vào Ukraine. Israel ngày 23 tháng 11 lên án gay gắt các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái tức drone của Iran, tiết lộ rằng nhà nước Hồi giáo đã điều động chúng từ 2 căn cứ quân sự để tiến hành tấn công các mục tiêu trên biển. Israel cũng đề nghị hợp tác với các đối tác Ả Rập để chống lại hiểm họa từ drone của Iran. Đáp lại, các nước Ả Rập vùng vịnh cũng chia sẻ chung mối lo ngại sau khi chứng kiến Iran và các đồng minh của họ nhúng tay vào nhiều vụ không kích đối với tàu hàng và cơ sở năng lượng của Ả Rập Saudi. Bộ trưởng Quốc phòng Israel Benny Gantz cho biết, hôm nay tôi tiết lộ với các vị về 2 căn cứ trung tâm ở Chabahar và đảo Qem thuộc miền nam Iran. Tại đây, Iran đã điều khiển từ xa nhiều drone tấn công vào các tàu hàng trên biển. Trong khi đó, Chỉ huy không quân Israel đề nghị nỗ lực làm việc chung với Ả Rập Saudi, Bahrain và một số đối tác khác để chống lại dàn drone của Tehran. Một số yếu tố quan trọng hàng đầu của việc hợp tác là nâng cao khả năng trinh sát, phát hiện và đánh chặn drone. Về phía mình, Iran đã phủ nhận mọi cáo buộc về oanh kích bằng máy bay không người lái. Hôm 23 tháng 11, Honduras chính thức khởi động chuẩn bị cho cuộc tổng tuyển cử. Quân đội đang được điều động để bảo vệ, giám sát và phân phối tất cả các tài liệu bầu cử. Dưới sự hỗ trợ của các lực lượng an ninh, các nhân viên trong hội đồng bầu cử Honduras đã chuẩn bị xong các thùng đựng phiếu bầu cho cuộc bầu cử sắp tới. Những thùng phiếu này tượng trưng cho dân chủ, tự do, quyền của mọi công dân Honduras. Họ sẽ chọn ra nhà lãnh đạo đất nước trong 4 năm tới. Cuộc tổng tuyển cử ở Honduras sẽ chính thức diễn ra vào ngày 28 tháng 11. Hơn 5 triệu công dân nước này sẽ đi bỏ phiếu bầu ra tổng thống, các đại biểu và thị trưởng mới.
Theo giới quan sát, Đài Loan cũng đang nín thở theo dõi cuộc bỏ phiếu ở Honduras. Nếu ứng cử viên tổng thống tiềm năng Xiomara Castro của Honduras đắc cử, thì mối quan hệ đồng minh lâu năm giữa đôi bên coi như sụp đổ do bà Castro có tư tưởng thân Trung Quốc. Cập nhật tin tức liên quan đến cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới Ba Lan, Belarus. Hiện, người tị nạn đã được sắp xếp trú ngụ trong một nhà kho ở thị trấn biên giới Buchi của Belarus giữa lúc mùa đông buốt giá tràn về. Một người cút ở Iraq chia sẻ, ở trong kho vẫn lạnh, nhưng dù sao vẫn tốt hơn là phơi mình dưới trận tuyết đầu mùa lạnh tê tái. Ở đây, mỗi ngày người di cư nhận được một bữa ăn cùng tách trà cho bữa sáng. Trong khi đó, một số người lại tỏ ra không hài lòng, cho rằng điều kiện sống ở nơi này chẳng khác nào nhà tù, vì họ không thể sạc điện thoại và liên lạc với gia đình. Nhiều người di cư đã được các cơ quan viện trợ yêu cầu điền vào các mẫu đơn được in bằng tiếng Anh, tiếng Ả Rập và tiếng Cút để thu thập thông tin. Đây là những người được chuyển đến trại tị nạn trước khi chính quyền Belarus tổ chức các chuyến bay đưa người di cư hồi hương. Các nước châu Âu đã cáo buộc chính quyền Belarus khuyến khích người di cư đến nước này và thúc ép họ vượt biên vào Liên minh châu Âu. Minsk đã bác bỏ cáo buộc. Hôm 23 tháng 11, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết các nỗ lực ngoại giao của nước này đã mang lại kết quả trong việc giảm số lượng người di cư nỗ lực đến Belarus và vượt biên trái phép vào Liên minh châu Âu. Cụ thể, sau cuộc họp giữa các nhà lãnh đạo nhóm 4 nước Visegrad và các đối tác ở khu vực Trung Đông và Trung Á, ông Morawiecki cho biết số lượng người di cư đến Belarus trong thời gian gần đây thấp hơn nhiều so với một tháng trước. Tuy nhiên, ông cảnh báo rằng cuộc khủng hoảng sẽ không kết thúc nhanh chóng. Hiện, nước này vẫn đang nỗ lực thúc đẩy ngoại giao để đảm bảo tình hình căng thẳng không leo thang. Trong khi đó, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho rằng Liên minh châu Âu EU chưa bao giờ chịu áp lực lớn như hiện nay. Ông cho biết khối đang phải đối mặt với số lượng ngày càng tăng người di cư cố gắng tìm đường vào EU qua Địa Trung Hải hoặc Tây Ban Can cũng như Belarus. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhận lời mời của Trung Quốc về tham dự Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh vào tháng 2 năm sau. Như vậy, ông Putin có thể là lãnh đạo nước ngoài đầu tiên gặp mặt trực tiếp với Chủ tịch Tập Cận Bình, người đã không rời khỏi Trung Quốc gần 2 năm kể từ khi đại dịch bùng phát. Khi thông báo về chuyến thăm của ông Putin, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho rằng việc lãnh đạo Trung Nga cùng nhau kỷ niệm các cột mốc quan trọng đã là truyền thống của hai nước. Về phía Bắc Kinh, đang sắp xếp kế hoạch để đón tiếp Tổng thống Nga. Hai nhà lãnh đạo một lần nữa sẽ chứng minh mối quan hệ đối tác thân thiện, tốt đẹp tại Thế vận hội mùa đông, ông Triệu nói, và cho biết thêm, tôi tin rằng vận động viên hai nước sẽ đạt được nhiều kết quả tuyệt vời, góp phần tạo nên một kỳ Thế vận hội lành mạnh, an toàn và đầy phấn khởi cho toàn thế giới. Trung Quốc thông báo về chuyến thăm của ông Putin giữa lúc Mỹ, Canada và các đồng minh cân nhắc tẩy chay ngoại giao Thế vận hội 2022. Tổng thống Joe Biden hồi tuần trước nói rằng đang cân nhắc tẩy chay, trong khi chính phủ Canada cho biết đang bàn bạc với các đối tác. Các nhóm nhân quyền đã kêu gọi tẩy chay để phản đối Bắc Kinh ngược đãi người Duy Ngô Nhĩ và các sắc tộc Hồi giáo thiểu số khác ở khu tự trị Tân Cường, cũng như về việc đàn áp dân chủ ở Tây Tạng và Tân Cường. Trung Quốc luôn bác bỏ mọi cáo buộc, nói rằng chính sách ở Tân Cường là nhằm chống chủ nghĩa cực đoan và chống đói nghèo. Chuyển sang tin tức liên quan đến Covid-19, hôm 24 tháng 11, chính phủ New Zealand cho biết nước này sẽ mở cửa đón du khách quốc tế kể từ ngày 30 tháng 4 năm tới, sau 2 năm áp dụng các biện pháp phòng chống dịch nghiêm ngặt. Theo công bố mới, những người có thị thực cư trú ở New Zealand sẽ được nhập cảnh từ ngày 16 tháng 1 nếu đến từ Úc và từ ngày 13 tháng 2 nếu đến từ các quốc gia khác. Đáng chú ý là nước này vẫn tỏ ra thận trọng khi mở cửa biên giới. Để được nhập cảnh, du khách phải có giấy xác nhận tiêm chủng quốc tế, có kết quả xét nghiệm âm tính trước khi đến New Zealand. Sau khi nhập cảnh, du khách phải xét nghiệm COVID-19, tự cách ly 7 ngày tại nơi cư trú và có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2 khi kết thúc thời gian tự cách ly. Được biết, kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát, New Zealand chỉ ghi nhận hơn 10.000 ca nhiễm và 40 trường hợp tử vong. Qua khảo sát, hầu hết cư dân đều tỏ ra hào hứng khi đất nước mở cửa biên giới trở lại. Trước kỳ nghỉ lễ Tạ ơn, lượt hành khách đăng ký chuyến tại các hãng hàng không Mỹ tăng đột biến. Cục An ninh Vận tải Hoa Kỳ cho biết, tổng hành khách trên các chuyến bay vào hôm 21 tháng 11 lên đến 2,21 triệu người. Những ngày gần đây, số lượng khách đều duy trì trên 2 triệu. Hôm 19 tháng 11 tuần trước là ngày ghi nhận lượt khách đông nhất kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát với 2,24 triệu người. Tại sân bay quốc tế Los Angeles vào sáng 24 tháng 11, nhiều du khách cho biết rất đông người đi du lịch hoặc thăm người thân trong kỳ nghỉ lễ Tạ ơn nên họ phải đến sớm để tránh tình trạng chen chúc. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.